Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho các bạn cách làm bánh mì mè đen theo kiểu Hàn Quốc rất là thơm và ngon. Đây là một loại bánh mà bảo đảm ăn một lần là sẽ nghiện. Và Dung sẽ hướng dẫn theo hai phương pháp nướng bằng nồi chiên không dầu và lò nướng thường. Nè, nếu thích thì mời tất cả các bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình sẽ dùng một cái nồi và cho vào đây là 60g bơ không muối, nửa muỗng cà phê muối, 60g đường, nếu như mình thích ngọt hơn thì có thể cho thêm, và 30g sữa bột thì mình dùng hiệu này, và cuối cùng là 270g oat sữa tươi không đường. Và sau đó mình sẽ cho lên bếp và đun cho bơ nó được tan chảy hoàn toàn và hỗn hợp nó gần sôi. Sau đó mình nhớ là phải tắt lửa liền nhé. Và bây giờ mình sẽ dùng một cái rây và rây vào đây là 50g bột mì, hoặc là bột mì số 8 hoặc bột mì số 13 gì cũng được hết. Và sau đó mình sẽ quậy đều cho bột nó được tan hoàn toàn. Và khi nào bột tan hết thì mình sẽ bật lửa lại và mình sẽ tiếp tục khuấy cho tới khi mà hỗn hợp nó đặc lại. Và mình nhớ là khuấy liên tục để nó khỏi bị cháy nha. Tới như thế này là được rồi. Bây giờ mình sẽ nhấc khỏi bếp. Và bên này mình có là 260g bột năng, và mình sẽ chia ra làm 3 tới 4 lần để cho vào cái nồi bột giống như thế này. Mình cho từng chút một và sau đó mình sẽ dùng phới và quậy đều cho bột nó được hòa quyện vào nhau. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết bột. Và sau khi mà cho hết bột thì mình có thể đeo bao tay vào và dùng nhồi bằng tay. Nhớ là cẩn thận nha, tại bây giờ bột nó vẫn còn rất là ấm. Và mình sẽ nhồi cho tới khi mà hỗn hợp nó mịn và hòa quyện vào nhau giống như thế này. Thì mình sẽ cho vào đây là 2 cái trứng lớn có trọng lượng khoảng là 110g, và mình sẽ cho từ từ vào nha. Và mình sẽ dùng cái phới và quậy đều cho cái trứng nó được hòa quyện. Mình có thể dùng máy nhồi bột để nếu như mà nó nặng quá mà mình không có làm được. Hôm nay tại vì mình làm là gấp đôi công thức, tại mình sẽ chia sẻ cách nướng bằng nồi chiên không dầu và cách nướng ở trong lò nướng, nên mình làm gấp đôi công thức. Nếu như mà bạn nào mà gia đình ít người thì nên chia ra thành một nửa công thức thôi nha. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 40g mè đen. Bạn nào thích ăn nhiều thì cho thêm, hoặc là ăn ít hơn thì cho bớt lại nha. Và sau đó sẽ quậy đều. Và bây giờ mình sẽ cho hỗn hợp vào cái túi bắt kem và mình sẽ nặn ra thành những cái chiếc bánh nhỏ giống như là bánh su kem. Cái công thức này cái phương pháp làm nó khá là giống với cái bánh su kem, nếu như mà bạn nào đã thử qua ha. Và bây giờ mình sẽ cho bột vào trong cái túi bắt kem, và trong một cái khay thì mình nhớ là lót giấy nén nha, để bánh không bị dính. Sau đó mình sẽ cắt cái đầu và mình sẽ nặn ra thành những cái hình tròn giống như thế này. Nhớ là mình nặn thẳng xuống nha. Cái này nó hơi bị vấp một xíu, tại mình làm nó hơi bị đầy á. Đó, như vậy. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà đầy khay. Cách xa nó ra một xíu, tại xíu nữa nó nở lên nó sẽ bị đầy á. Và mình sẽ dùng một ít nước thấm vào cái tay và mình sẽ thoa ở trên bề mặt giống như thế này để cho nó được bằng phẳng ra, nó không có còn cái chóp ở trên đó. Thì khi nướng ra thì nó sẽ tròn trịa, nhìn nó đẹp hơn. Và mình sẽ nướng ở cái lò bật sẵn ở 375 độ F hoặc 180 độ C trong vòng 25 cho tới 30 phút. Nhớ là canh nha. Và phương pháp nướng bằng nồi chiên không dầu thì mình làm nóng nồi chiên không dầu trong 350 độ F hoặc 175 độ C trong vòng 3 phút đầu. Sau đó mình sẽ lấy ra, và cái khay của mình thì mình sẽ lót giấy nén ở dưới
và nhanh chóng mình sẽ bơm kem vào, bơm cái bột vào giống như thế này, cẩn thận khỏi bị nóng nha. Mình biết là nhiều bạn có cái nồi chiên không dầu mà có cái giống như là cái lò nướng á, thì nó sẽ dễ dàng hơn, còn cái nồi chiên không dầu giống như thế này thì làm theo cách này. Sẽ nướng ở 350 độ F hoặc 175 độ C trong vòng 14 phút, và mình nhớ là sau 7 phút thì mình trở nó lại nha. Khoảng nửa thời gian nướng thì mình trở nó lại, bắt đầu mình nghe mùi thơm đó thì mình sẽ trở nó lại và mình sẽ làm nhanh chóng. Và đây là bánh của mình sau 14 phút. Wow, nhìn nó nở lên nè, quá trời luôn đó. Có một cái bánh nó không được đẹp lắm, và đây là bánh của mình nướng bằng lò nướng. Các bạn có nhìn thấy được sự khác biệt không ạ? Đó, wow, nhìn cũng rất là hấp dẫn luôn. Và bây giờ mình sẽ bỏ ra khay cho mọi người xem nha. Bánh nướng bằng lò nướng và bánh nướng bằng nồi chiên không dầu. Bánh nướng bằng nồi chiên không dầu thì cái màu của nó nhìn nó đẹp hơn ha, tại vì nó sát với cái thanh nhiệt hơn đó, thì nó vàng hơn. Còn nướng bằng lò nướng thì nó nở từ từ, thì giống như thế này đó. Và bây giờ mình sẽ bẻ ra cho mọi người xem là nó khác nhau như thế nào. Đây là chiếc bánh nướng bằng nồi chiên không dầu đó, thấy không? Wow. Rất là ngon. Bánh nó ăn có vị là giòn ở ngoài, dẻo ở trong, giống như là cái bánh dẻo mochi. Bạn nào mà thích ăn bánh bò nướng á, thì nó có vị rất là tương tự. Còn đây là bánh nướng bằng lò nướng thì nó có vẻ như là rỗng ruột hơn so với cái bánh nướng bằng nồi chiên không dầu. Đối với mình thì cả hai đều rất là ngon. Lúc mình cắn cái ăn lần đầu tiên á, thì mình không có cảm giác gì là đặc biệt, nhưng mà càng ăn thì càng nghiện đó. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là đăng ký, like, share và subscribe cho channel.